Sáng ngày 26 tháng 6, ông Phùng Quốc Lập, Phó Giám đốc Sở GD và DT Phú Thọ cho biết, thí sinh chụp đề thi gửi ra ngoài là để nhờ bạn giải hộ. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện đối tượng này đã bị lực lượng công an quản lý tại nhà. Theo ông Lập, sự việc xảy ra trong giờ thi môn ngữ văn tại điểm thi Trung học cơ sở Thanh Sơn, Phú Thọ. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Theo đó, trong giờ làm bài, thí sinh TDX đã lợi dụng sự lơ là của giám thị đem điện thoại vào phòng thi, sau đó chụp ảnh gửi cho bạn ở ngoài. Đối tượng này là thí sinh tự do, thi 3 năm và đã có vợ con. Đối tượng X trước đây học tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên, thi năm đầu tiên không đỗ, năm ngoái bỏ thi và năm nay thi lại. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện Xuân đang làm nghề cắt tóc trên địa bàn và khá bất hảo, ông Lập nói. Trả lời việc tại sao thí sinh này truyền đề ra bên ngoài thông qua mạng xã hội nhưng giám thị không nắm được, chỉ khi đề xuất hiện và lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội, công an mới vào cuộc và xác định được hội đồng thi qua số báo danh. Ông Lập cho hay, trước kỳ thi, chúng tôi đã phân tích và quán triệt rất nhiều về các điểm thi có thí sinh tự do. Hiện địa phương có 9 điểm thi có thí sinh tự do, có công an nghĩa vụ và bộ đội chuyển ngành, có thí sinh tự do thi để xét tốt nghiệp hoặc xét vào DH. Địa phương đã phân tích cụ thể từng em và từng thí sinh ở các địa điểm thi này để tăng cường thêm công an, nhưng sự việc đáng tiếc vẫn xảy ra. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Về thông tin thí sinh này truyền đề ra cho người bạn thứ nhất, người này không giải được và chuyển cho người bạn thứ hai. Ông Lập cho hay, khi giải được một số câu và chuyển kết quả vào thì vừa gần hết giờ làm bài. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cũng theo ông Lập, trách nhiệm của hội đồng thi, trước hết đình chỉ 2 giám thị và thí sinh. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn hội đồng thi phải sau khi kết thúc kỳ thi mới xem xét kết thúc kỳ thi, chúng tôi mới tổng kết trên cơ sở báo cáo của các hội đồng gửi về để họp và xem xét. Ông Lập cho hay bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn đối tượng Xuân, ngay lập tức đã bị cơ quan công an lập biên bản đình chỉ thi, hiện đang được quản lý tại nhà dưới sự theo giám sát của cơ quan công an bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Như Tiền Phong đưa tin hôm qua, sáng ngày 25 tháng 6, khi các thí sinh thi Trung học Phổ thông Quốc gia 2019 làm bài ngữ văn được khoảng mùng 2 tháng 3 thời gian, thì hơn 9 giờ, đề thi môn này đã xuất hiện trên mạng xã hội. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đề thi này được cho là chụp bằng điện thoại di động ngay tại phòng thi. Thí sinh được xác định truyền đề ra ngoài có số báo danh 150087XX có tên T. DX tại một điểm thi huyện Thanh Sơn, Phú Thọ, mang điện thoại vào sau đó chụp đề thi và đăng lên mạng. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. 2 giám thị của phòng thi này, một đến từ Học viện Ngoại giao, một đến từ trường Trung học Phổ thông Minh Hòa, Thanh Sơn, Phú Thọ, cũng bị đình chỉ ngay sau đó. Sự việc được Sở GD và DT báo cáo Bộ GD và DT ngay sau đó. Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng ông Mai Văn Trinh cho biết, đề thi ra ngoài khi đã quá mùng 2 tháng 3 thời gian nên không ảnh hưởng tới kỳ thi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tại cơ quan công an, đối tượng X khai, em thi môn ngữ văn với mục đích chỉ là thi qua môn khỏi bị liệt. Em có nhờ một người bạn làm giúp em có mang điện thoại vào trong phòng thi, khoảng hơn 9 giờ em rút điện thoại ra trong khi các giám thị đang bận ký giấy thi cho các thí sinh khác. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Em có chụp gửi cho Lâm. Khoảng 10 phút sau em mới nhận được kết quả thì lúc đó sắp hết giờ thi nên em cũng không lấy ra để xem kết quả nữa. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Em chỉ gửi qua Messenger cho Lâm, không đưa lên mạng xã hội.
Lúc em ở ngoài phòng thì em có cất điện thoại vào túi quần và cũng không dám thị nào kiểm tra, chỉ nhắc nhở là không mang thiết bị nào, kể cả điện thoại. Nguyễn Hà, dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.